Thành cổ Quảng Trị được xây lại bằng gạch đầu thế kỷ 19, mùa hè 1972. Nơi này đã trở thành tâm điểm của bom đạn. Hơn nửa thế kỷ sau, tôi đứng dựa những bức tường ấy, dấu vết phá bom vẫn còn hằn rõ. Nếu ai từng xem phim Mưa Đỏ, hẳn còn nhớ máu, lửa và nước mắt của mùa hè năm ấy. Trong 81 ngày đêm, nơi này trở thành nhân chứng cho cuộc đối đầu dữ dội nhất miền Trung. Hành trình hôm nay sẽ đi từ trận mở màn giành Quảng Trị, qua địa ngục 81 ngày đêm, tới ranh giới sông Thạch Hãn, nơi được ghi nhận trong Hiệp định Paris 1973. Quảng Trị, lá chắn miền Trung của Việt Nam Cộng Hòa, bỗng sụp đổ chỉ sau một tháng giao tranh. Vì sao một lá chắn tưởng như vững chắc lại gãy nhanh đến vậy? Ngày 1 tháng 5 1972, quân giải phóng chiếm giữ thành cổ Quảng Trị. Ngay lập tức, quân lực Việt Nam Cộng Hòa tung ra chiến dịch Lam Sơn 72, dốc toàn lực phản công. Cuộc phản công bắt đầu từ cuối tháng 6 năm 1972, kéo dài gần 3 tháng. Mỹ không đưa bộ binh trở lại, nhưng dồn sức mạnh toàn bộ hỏa lực. B-52 giải thảm ngày đêm, có ngày cao điểm tới hàng trăm lượt. Từ ngoài khơi, hải pháo liên tục bắn vào. Trên không, trực thăng vũ trang quần thảo không ngớt. Dưới sự chỉ huy của Trung tướng Ngô Quang Trường, tư lệnh quân đoàn 1 kiêm tư lệnh quân khu 1, quân lực Việt Nam Cộng Hòa tung vào đây các đơn vị tinh nhuệ: sư đoàn thủy quân lục chiến, sư đoàn dù và sư đoàn 1 bộ binh, từng bước áp sát thành cổ Quảng Trị. Trong 81 ngày đêm, hơn 300.000 tấn bom đạn trút xuống thành cổ Quảng Trị, chỉ chu vi 2.160 mét. Tường gạch dày hàng chục mét vẫn rung lên từng giờ vì bom, pháo. Những người lính bám chặt từng mét chiến hào, biến thành cổ và sông Thạch Hãn thành ký ức máu lửa của một thế hệ. Tôi đã đi dọc một đoạn tường thành cổ còn dấu vết chiến tranh để lại. Khó tin là mùa hè 1972, trung bình mỗi ngày nơi đây hứng tới hàng nghìn quả bom, pháo. Chính trong điều kiện ấy, Thiếu tướng Trần Quý II, tư lệnh mặt trận B5 và Trung tướng Song Hào, chính ủy đã chỉ huy lực lượng bám trụ. Trực tiếp giữ thành cổ là Trung đoàn 48 và Trung đoàn Triệu Hải thuộc sư đoàn 320B, cùng Trung đoàn 95 thuộc sư đoàn 325, trong đó đặc biệt là tiểu đoàn K3 Tam Đảo thuộc Trung đoàn 48, nổi tiếng là đơn vị quyết tử bám trụ đến giờ phút cuối cùng. Các đơn vị khác đảm nhiệm chi viện vào ngoài. Họ biến 4 bức tường gạch và những hào ngầm thành một mạng lưới phòng ngự. Giữa mưa bom pháo, những người lính vẫn bám chặt từng đoạn tường, từng mét chiến hào. Còn bên ngoài, sông Thạch Hãn trở thành tuyến vượt đầy máu lửa. Nhiều đơn vị qua sông để vào thành, và không ít người đã vĩnh viễn nằm lại nơi đây. 16 tháng 9 năm 1972, thành cổ đổi chủ, nhưng cuộc chiến chưa kết thúc. Vì sao giành được thành cổ mà vẫn chưa thể gọi là chiến thắng? Bờ Bắc và Tây sông Thạch Hãn vẫn nằm trong tay quân giải phóng. Ranh giới đỏ ấy tồn tại suốt nhiều tháng và đi thẳng vào bàn đàm phán ở Hiệp định Paris 1973. Phía Nam và Đông, quân lực Việt Nam Cộng Hòa kiểm soát; phía Bắc và Tây, quân giải phóng giữ chắc trận địa. Tôi đứng bên bờ Thạch Hãn hôm nay, nghĩ về 1972 cùng một con sông, nhưng hai phía treo hai lá cờ khác nhau. Từ trên cao nhìn xuống, bản đồ kiểm soát ấy hiện rõ như một vết cắt chia đôi. Không có chiến thắng tuyệt đối, chỉ là công nhận tạm thời cho điều đã tồn tại ngoài chiến trường. Tôi chạm tay lên những viên gạch cụ, vẫn còn cảm thấy hơi lạnh từ quá khứ. 81 ngày đêm, hơn 10.000 người đã nằm lại nơi đây. Xem phim Mưa Đỏ rồi đứng ở đây hôm nay, tôi mới hiểu. Từng tấc đất vẫn còn vang vọng bom đạn và những lời gửi gắm chưa bao giờ nói hết. Bên sông Thạch Hãn, như ngọn hoa đăng mỗi buổi chiều nhắc ta rằng ký ức ấy chưa bao giờ lùi xa. Nếu bạn muốn đi tiếp cùng những câu chuyện như thế này, hãy đăng ký kênh để đồng hành cùng tôi.